vòng hoa đê mê. Bước chân về với gian nhà, với trái tim còn nặng nề. Xót xa gì, oán thương gì, đã biết nuôi. Chót say mê đã yêu thì dẫu vô duyên còn nặng thế. Ngồi một mình nghe hơi mê, mặc lê tràn câu thiên thu. Đợi chờ không nguôi nguôi, bước chân người nhớ thương tôi, đến với tôi thì muộn rồi. Trước quan tài khói hương mờ bốc lên như vạn. Dẫu qua đời mắt tôi cười vẫn đăm đăm nhìn về người. Hồn lìa rồi nhưng em ơi tình còn nồng. Tôi cười vẫn đăm đăm nhìn về người. Hồn lìa rồi nhưng em ơi tình còn nồng. Tôi đi với đoàn diễn là các
1950 và 54 đến kính viếng hương hồn cụ lần cuối, đồng thời xin được bày tỏ và chia sẻ những đau thương mất mát cùng gia đình tang quyến. Thưa hương hồn cụ, giờ đây hiện diện trước linh cữu, chúng tôi có đôi lời bày tỏ với những năm tháng cuối đời của cụ. Mặc dù có những dấu hiệu như là một sự chuẩn bị để biết ngày này rồi phải đến, nhưng anh chị em, cô dì, chú bác thân bằng quyến thuộc trong gia tộc cùng trong hội, chúng tôi không khỏi bồi hồi xúc động tiếc thương. Đặc biệt với những người thân yêu nhất, đó là cụ bà, người bạn đời cùng các con cháu, chắc vô cùng đau đớn xót thương. Và còn đâu nữa, từ nay mỗi khi gia đình có công việc hệ trọng, cụ biết bàn bạc và chia sẻ cùng ai, cụ ơi, điểm tựa vững chắc của cụ và cùng các con cháu từ nay đã không còn. Các con cháu hôm nay mất đi người cha, người ông đáng kính trọng, một người cha, người ông mẫu mực, đạo hạnh và hàng tận tụy yêu thương chăm sóc các con đã không còn. Đó là một tổn thất rất lớn lao cho gia đình cụ. Thưa hương hồn cụ, hôm nay cụ ra đi vĩnh biệt mọi người, và từ giã ngôi nhà này, đường làng ngõ xóm, từ nay ngõ xóm từ và trong hội chúng tôi từ nay đã vắng bóng cụ. Cụ ơi, sự chết của cụ hôm nay như là đã chấm dứt một cuộc đời gần thế, như một chuyến đi xa nhất mà cũng cô đơn nhất. Cụ ra đi một mình, chẳng hề có ai chia sẻ được phần nào với sự chết của cụ đâu. Cụ ơi, cụ ra đi như chiếc cửa dẫn vào một thế giới hoàn toàn xa lạ, như chiếc cầu bắc thang một sự sống khác, như một sự biển ly tìm vào quê lãng để bước vào cõi sống thầm lặng ngàn đời mà không hề trở về nữa. Cụ ơi, ôi cảnh tang thầu ly biệt, kẻ ở người đi, âm dương cách biệt đôi ngã, và từ nay còn đâu và còn đâu nữa. Cụ ơi, sinh ly tử biệt bất ngờ, tưởng như tháng nắng chiều mưa vô thường, gia đình con cháu tiếc thương, người cha nhân hậu hiền lương khôn ngoan. 83 năm trên cõi đời, mang bao kỷ niệm, bao ân tình, bao thăng trầm, bao buồn vui để lại cho đời cũng nghỉ ngơi. Xin được theo cụ vào cõi phúc, kính thưa hương hồn cụ, trên dòng đời cụ đi khi còn sống, với lòng tin, lòng cậy và lòng mến yêu Thiên Chúa, với tâm tình cởi mở, thẳng thắn chân thật, cụ đã hiến dâng lên người những đau khổ của thể xác trong những ngày năm tháng lâm bệnh mà không kêu ca phản nàn. Ôi những chịu đựng ấy như nở hoa tươi thắm trong lòng những người thân của đàn. Thưa hương hồn cụ, thưa gia đình tang quyến, với con người cụ được sinh ra phát xuất bởi từ nơi Thiên Chúa gửi đến trần gian, rồi hôm nay cụ đã từ trần gian trở về cùng Thiên Chúa. Người đời thường có câu sinh lão bệnh tử, sinh khí tử quy, sống gửi khác về, trăng tròn rồi lại khuyết, hoa nở lan tàn. Vâng, với sự ra đi của cụ hôm nay không phải là đã hết, mà chỉ là thay đổi sang cuộc sống khác mà thôi. Một lần nữa chúng tôi xin chia sẻ với những lời chân thành chia buồn thắm thiết nhất trên đây cùng tang quyến. Ôi thật đau đớn xót xa vô cùng, nói không sao tiếc, với niềm tiếc thương vô hạn này mà không thể lấy gì bù đắp được. Để làm vơi bớt đi nỗi nhớ thương, mỗi khi chúng ta nhớ tới cụ là nhớ trong lời kinh nguyện, để rồi mai ngày dần dần lửa sẽ nguội, nước sẽ vơi,
và thời gian trôi qua sẽ là phương quốc điện màu, làm lắng dịu nỗi buồn như thế. Nguyện xin Thiên Chúa cùng Đức Mẹ an ủi và lau khô những giọt nước mắt của những người thân đang buồn khổ vì tôi nhớ cụ đã vĩnh viễn đi xa, mãi mãi không bao giờ trở lại. Cuối cùng, anh em trong hội chúng tôi xin gửi lời tạ từ, xin trao gửi cụ vào cõi phúc nơi vĩnh hằng cùng nước Thiên Chúa. Xin người có nhận cụ sớm về hưởng an thánh người. Chúc cụ an giấc ngàn thu, hẹn mai ngày gặp lại cụ chốn quê trời. Chúng tôi xin vĩnh biệt cụ, vĩnh biệt, thế là vĩnh biệt. Con cảm ơn các cụ, các ông cùng khóa học trường Lê Bảo Thịnh với cha con. Được tin Chúa gọi cha con về đời sau, đã có chút thời gian hoàn lòng đến gia đình nhà mình con, chia buồn cùng với mẹ con chúng con. Sau có nén nhang tiễn biệt phần cuối, cha con về thay an nghỉ cuối cùng. Sau khi cha con lâm bệnh, lâm phải căn bệnh quá hiểm nghèo, mặc dù mẹ con chúng con hết lòng cứu chữa, nhưng cha con không vượt qua khỏi căn bệnh. Chúa đã cất cha con về với Chúa. Con thật vui, con chẳng biết nói. Cầu xin Thiên Chúa ban cho các cụ luôn có một sức khỏe dồi dào mà anh em chúng con hằng mong đợi. Việc cha con đã xong, con chuyển lời của mẹ con chúng con, mời các cụ, các ông trở ra ngoài hoàn trà, xe trầu, uống nước, xe buồn cùng với mẹ con chúng con. Mẹ con chúng con xin hết lòng cảm ơn. Ngày bỗng nhớ đôi môi rồ dại, mọi người đã tới vây quanh cuộc đời, từng giờ tiếc nuối chia tay ngậm ngùi. Một ngày còn sống góp tiếng mong manh, bạn bè ngồi quanh tuốt từng ngày đạo điên giết chết linh hồn, một ngày cầu xin thong dong con đường, một chiều được quên ngồi chờ tình nhân. Một ngày còn sống chiếc bóng lung linh, tình vừa ngủ quên dưới bóng tối tăm, một đời về không hai tay quy hàng, giọng người buồn tênh cơn đau lung hồng, thèm tuổi hồn nhiên ngồi nhìn trời xanh. Nhìn lại quanh đây lô nhô loài người, một ngày bỗng thấy gắn bó cuộc đời. Thank you.
đạo điên giết chết linh hồn. Một ngày cầu xin thông dong con đường, một chiều được quên ngồi chờ tình nhân. Một ngày còn sống chiếc bóng lung linh, tình vừa ngủ quên dưới bóng tối tăm. Một đời về không hai tay quy hàng, giọng người buồn tênh cơn đau nung hồng. Thèm tuổi hồn nhiên ngồi nhìn trời xanh, gắn bó cuộc đời. Mọi người vẫn tới, ta chưa lạc loài. Dù còn khuất cuối, xin em nụ cười. Dù còn khuất cuối, xin em nụ cười. Dù còn khuất cuối, xin em nụ cười. Thank you.
Chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời còn lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gương hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biến tên con vì con cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời còn lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiệt tha, cuộc đời đã biến tên con vì con cha. Ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Thank you.
Tao vẫn cảm ơn các chú, các cô, cùng tất cả các em, các chú, nhà con, các cô cùng nhà con. Các việc Chúa đã cất cha con về đời sau, các chú, các cô cùng nhà con, cùng anh em với con, cùng anh em với con, cùng con. Làm cho mọi thứ, mọi sự nó được xét các từ đầu đến cuối với đời này. Các chú, các cô, các chú, các cô, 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 các cô